Ready? Are we ready? Okay. Good evening, everyone. Chào quý vị. Tonight is a Thanksgiving night in the United States. So welcome all of you. Tối nay là đêm lễ tạ ơn ở xứ Mỹ này. Hoan nghênh quý vị tới đây. In particular, today is a very cold day in Rosemead, California. Ngày hôm nay là cái ngày rất là lạnh ở cái vùng thành phố Rosemead. I've never seen a Thanksgiving this cold in Rosemead yet. Chưa giờ cái ngày Thanksgiving nó lạnh như ngày hôm nay vậy. So please be careful, dress warmly. Thành mong quý vị cẩn thận, mặc áo quần cho ấm. And especially at night, tonight will be very, very cold. Nhưng mà tối nay lạnh lắm. Therefore, make sure that you have enough heat or blankets and so forth. Do we have enough blankets? Are you cold at night? Quý vị ở lại chùa có lạnh không? Okay. If you cold, bring the heaters to the rooms. Make sure that they are warm enough. Tonight you have to be careful. Cẩn thận cái chuyện đó là nó lạnh quá, quý vị không quen chuyện đó đâu. You're not used to it. We professionals love to endure the cold and the discomfort of the cold. Chúng tôi là người xuất gia tu hành thì thích nhận cái lạnh của cái nhẫn chịu cái lạnh. Đó nó tốt cho việc tu hành hơn. All right. So please let us know, especially you, the guests. You should take care of our guests. Make sure that they're warm. I notice some of them are cold. Tại vì có số người rất là lạnh, and therefore tomorrow we should get some more extension cords from Home Depot right away. It's not wait, and make sure that the back of the Buddha Hall is a warm area so that people can go back there if they feel cold. Cái Phật điện mình nó bự quá, nhưng đều mình dọn mình dành cái phía sau của cái Phật điện để cái vùng ấm. We turn on the heaters back there so that you can go back there to get some heat. Thế thành quý vị quay về đó mà ngồi cho nó ấm hơn một tí. Okay. You have to be careful. Phải cẩn thận chuyện đó. All right. Also, tonight is Thanksgiving, so I invite you and especially left home people to have a Thanksgiving dinner. I heard that they cooked some porridge. Nghe nói no more. It's done. Forget it then. You forget it. No more. Thank you very much. Maybe next year. How is that? Tưởng nó còn đồ ăn tối nay, nhưng để té đã ăn hết rồi. Thôi sang năm vậy. Let's say I owe you one. How's that? All right. Tonight, let's continue with the Dharma talk, Master YongHua's Dharma talk. Tối nay mình tiếp tục nói về cái pháp Ngài Tiến Hóa giảng trong cái Phật thất ở Hồng Kông 1970 mấy đó. And do we have any questions, outstanding questions from last night? We had a lively discussion last night. So a lot of issues are still unresolved. We had to cut them off. Tối hôm qua mình nói qua bàn lại rất là linh hoạt. Có nhiều vấn đề chưa giải quyết xong. Yes, Green. Good evening, Master. I have a question about during the rainy season, the monks at the time of the Buddha did not go for alms rounds. They did a rain retreat. I'm sorry, I couldn't quite catch it. Could you speak up a little bit, please? During the rainy season, the monks during the time of the Buddha did not go for alms rounds. They did a retreat. They would stay in one place when the rains were heavy.
I was wondering what they did for food during that time. Perhaps the people came to the monks and made an offering, but if that did not happen, I don't know if this is true, but I did read somewhere that they would forage for food, they would subsist on fruits and what they could collect from the forest. My question is it okay to pick a fruit from a tree or to pick a fruit from the ground if it's not really given to you? He says during the summer retreat, right, in India. Yes. It used to be, it's a rainy season over there, and therefore the monks do not go out on arms bowl rounds at all, arms rounds at all. And so he's wondering about how they could, what they have for food. And whether the people come and make offerings, and if they didn't come and make offerings, he heard that the monks would pick out the fruits from the trees and eat. It's sort of breaking precepts that the monks are not allowed to pick fruits from trees to eat. Well, not from the tree. They pick the fruit if it has already fallen down. I'm sorry? They only eat the fruit if it has already fallen on the ground. If only fallen on the ground, yes. So what is your question? Are we allowed to pick up a fruit that's already fallen on the ground if it is not freely given to us? Are we allowed to take a fruit when it's falling on the ground or it's not given to us? That's his question. I don't know. It never happened to me, so I never faced it. You see, usually in Buddhism, the rules and regulations are created by the Buddha in order to respond to a certain situation where his disciples, his left-form disciples, violated some fundamental rules. So he would then create a precept for that. Okay, so that's usually what happened. When you live purely, then there's no precepts needed. Thầy nói thầy trả lời thầy không biết, là tại thầy chưa bao giờ gặp cái hoàn cảnh như vậy hết á. Cái vấn đề đó, và thường trong cái Phật giáo mình á, cái giới luật mà Phật chế ra là tại vì đệ tử Đức Phật á, có phạm cái giới gì đó, phạm cái lỗi gì đó, Đức Phật mới chế cái giới đó để mà dạy Phật tử thôi. Còn nếu như mà không có phạm giới thì không có gì, không làm gì sai lầm thì không có giới gì để mà chế cả. Okay, so the question is, if the fruits have fallen on the ground, is it okay to pick it up and eat? Actually, there's more to that than that, because even it's fallen on the ground, we cannot eat that fruits unless it's so-called purified. Thì thật đó là cái người xuất gia đó, người thọ cụ túc giới đó, thì khi mà ăn trái cây đó là không phải riêng là lượm trái cây, đây không vấn đề lớn hơn nữa đó, một cái vấn đề khác nữa đó là trái cây trước khi mà chúng tôi dùng đó phải có được thanh tịnh hóa mới có quyền dùng. Okay, most monks and nuns don't know this. That is, even my master's temple, they don't practice it. I had to go to Taiwan to learn about this process. It's called the purified, where they actually purify the fruit. If we don't, then if it's not purified, when we eat it, we are breaking precepts. Cái chuyện khác là thầy, cái này bên dạng như về cái hệ thống Phật cái thành Ngài Tiến Hóa không có xài cái pháp này. Thì qua Đài Loan phải học được cái pháp này. Theo cái giới luật á, trái cây mà chúng tôi ăn á, anything that's fresh, vegetables or fruits that we eat need to be purified. Otherwise, we're not allowed to eat them. Những cái rau cải, những trái cây mà còn tươi đó, thì chúng tôi phải thanh tịnh hóa mới có quyền dùng được. Meaning that if you take some vegetables and cook them, then we can eat them. It's not a problem. But when it's still raw, it's still uncooked, then we need to purify them. Most monks and nuns don't know nowadays.
Hiện bây giờ nếu thường đại đa số những người tu sĩ không biết cái này là phải cần thanh tịnh hóa cái đồ ăn tươi, đồ ăn mà chưa ăn sống mới có quyền dùng được. Okay, so that's one issue. The other issue is that can you pick it up from the ground and eat it? Is this the fruit here is in the orchard of the temple grounds or is it outside? My understanding is it was a forest, so the monks practiced in a I don't know. So this was in a forest. Vấn đề là nếu trong cái rừng thì trái cây nó rớt xuống. So the fall is in a forest and the fruit falls down. Can you pick it up and eat it? Okay. I'm not a specialist in precepts. Thầy không phải là chuyên môn học về cái giới luật. If there are people in Taiwan, for example, somewhere in the world, where they specialize in researching and studying in great details these precepts, the rules and the regulations in Buddhism, the Vinaya, you will. Trên thế giới này có nhiều cái người tăng họ chuyên môn nghiên cứu những cái giới luật này. Thành họ biết rõ này hơn thầy. I admit that I'm not a specialist in that. My interest in the precepts is what would prevent us from certifying to fruitions. Cái mà thầy muốn biết, thầy muốn học, muốn hiểu đó là những cái lỗi lầm gì nó khiến mình không thể nào đạt được quả vị. That's my primary interest because I feel that my job is to train the next generation to attain fruitions, and therefore I need to know certain things that will prevent them from attaining the fruitions. Thành đối với thầy đó, thầy có cái nhiệm vụ của thầy quan trọng, một nhiệm vụ đối với thầy cũng rất quan trọng là huấn luyện cái đời sau để cho họ đạt được quả vị. Okay? I need to pass on the knowledge of Mahayana to the next generation. Thầy phải cần truyền cái sự hiểu biết của cái Phật Pháp cho cái đời sau. And unless they certify to fruitions, they will not be able to grasp the subtleties and the depth of the Mahayana Dharma. Nên trừ khi mà họ có cái định lực cao đó, thì họ không thể nào thâm nhập được cái pháp đại thừa của mình. Okay? In order for people to understand the depth of Mahayana, you have to become enlightened. Muốn hiểu được cái chiều sâu của đại thừa mình phải đắc giác ngộ. If you're not enlightened, forget it. Cái vị không giác ngộ, cái vị không thể nào hiểu, it's not possible. Okay, that's a fact. So, in other words, that's why in Mahayana we put so much emphasis on training people, and we have the training techniques to make sure that they become enlightened, so that they can explain and comprehend the sutras and the shastras and so forth. Thành bên đại thừa chúng ta đó nhấn mạnh ở cái chỗ là phải huấn luyện cái đời sau để cho họ có cái định lực, đủ định lực để mà hiểu được cái chiều sâu của cái giáo lý của Phật giáo mình. Okay, so along that line, my interest was to what is that would prevent us from certifying the fruitions. Thành ra đối với thầy chỉ muốn biết. I'm only interested in knowing the stumbling blocks, the roadblocks for you to become enlightened. Thầy chỉ muốn biết những cái gì nó khiến cái vị không thể nào
đắc giác ngộ được. The rest, I'm really not interested. I'm not interested in knowing the intricacies of the Vinaya. It's too vast. I don't think I can spend my entire lifetime. I still cannot comprehend it, grasp it all. Thầy tin rằng bỏ cuộc đời của thầy tu cái nghiên cứu giới luật cũng không thể nào hiểu được. Okay? So if you pick up a fruit and you eat it from the forest on the ground, that's fallen on the ground, okay? I do know that whether it's a precept infraction or not, I do know that will not stop you from certifying to the fruitions. Thì nếu như cái vị lượm cái trái cây rớt trên đất, mặt đất trong cái rừng đó mà ăn nó để mà tiếp tục có sức mà tu đó, thì thầy biết rằng nếu làm như vậy có lỗi, có phạm giới là không phạm giới đi nữa, mặc dù nếu trường hợp mà phạm giới đi nữa, nó không thể nào cản trở cái vị đắc được giác ngộ. Okay, they will not stop you at all. So that's why, personally, I don't care. Thành đối với thầy không màng cái chuyện đó. So yesterday we talked about the my master's disciple who chose to pick up a pair of pants on the road. Tối hôm qua mình bàn về cái người đệ tử Ngài Tiên Hóa thấy cái quần ở trên mặt đường mà cần cái quần quá, thành lấy quần mặc để có thể tiếp tục tam bội nhất bái. To me, that did stop him from certifying, from becoming enlightened. That's why I'm dead set against it. Thành ra thầy biết cái chuyện ông đó, nếu như ông làm như vậy thì ông không thể nào đắc giác ngộ được. Thành thầy không chịu làm chuyện đó. I'd rather continue to bow in the wind. Thì sẵn sàng tiếp tục lạy để gió nó thổi. You don't know when you bow in the wind, there's holes in your pants. There's holes in your pants, you bow down, it's like the wind blows through you. The Koreans don't get this joke. Someone explains to her. I am busy. Okay, so in fact, what is my proof for that? How do I know that it will not stop you from certifying to a fruition? Làm sao thầy cái bằng cớ thầy chỗ nào? Hoặc là nếu như cái vị lấy lượm trái cây mà ăn như vậy đó thì không phạm giới. What proof do I have? Black. I know a lot of Thai monk. They do practice in the jungle, and then they will go deep down into the jungle. Nobody offering food, so they will have to eat the leaves or the fruit. And those monks, they still attend our hardship. How do you know they attain our hardships? Which one? Ajahn Lee. Ajahn Lee. Did he pick up fruits from the jungle to eat? You think so? He will pick up the leaves and eat. So he's in the one of the one that actually make the forest tradition become more popular to the public. Okay, very good. So there you go. The point here is that there is a famous Thai monk called Ajahn Lee. He's one of the early founders of the Thai forest tradition, and he used to roam around in the forest by himself,
practicing meditation, and without anyone around at all, only animals and beasts around. And so he according to her, he picked up leaves and whatever to eat to survive. Okay, đó là cái trường hợp mà những ông Ajahn Lee đó là người trong cái truyền thống của Thái Lan đó, ông đã ở trong rừng đó rất nhiều năm, ông chỉ lượm rau rồi lượm cỏ, ăn lá như vậy thôi, để mà tu. Okay. Also a more recent example that we know of, và cái ví dụ mới gần đây đó, there is a very famous Taiwanese monk called Quảng Xin. Có cái ông Quảng Xin, right? Cái ông Quảng Khâm. Anyone heard of him? Yeah? Most people heard of Quảng Xin because he's called a fruit monk. Even my master talked about it. Ngài Tu Hóa cũng kể chuyện ông này nữa. He went up to the mountain to practice, and since he needs to subsist on something, he climbed on the trees to pick up fruits to eat. Thì ông Quảng Khâm là ông có đồ ăn thì ông leo lên cây, ông lượm, ông lấy trái cây ông ăn. And he's still certified to fourth stage arhatship, và ông vẫn đắc được tứ quả La-hán. So you see, it didn't stop him at all. Vấn đề là không bị cản trở. Okay, I have three questions here. Có 3 người giơ tay. 4 questions here. So I have internet first, and then this one second, and that one third, and this one fourth. Hopefully, with the end of the hour. Yes, internet. 4 questions on the internet. There's 4 questions on the internet. Okay, that makes it 8 questions. Okay, 7 questions. That's good. From yesterday, 三步一拜怎么能实现世界和平? How can the 3 steps, 1 bow? Okay, we'll go back to that. I'm sorry. I promise I'll go back to that. Okay? I'll go back to that. I promise. No problem. Not. Okay. Yeah, right. No. Just wait. Yeah, okay. You blew it. Yeah. Ask me a hard question. I'm going to evasive action. Hỏi khó, thầy phải lừa banh đảo banh một tí. Okay, go ahead. Yeah, you. Is Ajahn Lee the one, our neighbor? No, he's not. It's the other one? No, he's dead a long time ago. Oh, it's not Ajahn Rain. It's Ajahn Lee. It's a different person? He's about 2-3 generations before. Oh, before this one. Before this one. Okay. But you ought to visit him. He's a pretty good level. Có phải ông này là ông Lee, ông chết từ lâu rồi. Nó hỏi có phải ông muốn láng giềng, mình không phải láng giềng. Okay, back there, ma'am. Black. I remember Master Xu Yun, there's a period of time that he practiced by himself, and then he also picked up fruit and vegetable to eat too. Yeah, it's not a big deal. A lot of people do that, by the way. Yeah. They don't even wait for the fruits to fall down the ground. They starve to death in some cases. So they go up there, it's still green. To prove that they're not greedy for flavors. Okay, nhiều khi mấy ông không có đợi nó rớt xuống, leo lên toàn ten lên cây, ông hái cây ăn, chát chuối thì cũng ăn cho nó no cái bụng nữa. Yeah, the old Vietnamese monk, ông thầy già Việt Nam. Cái chỗ mà trái cây thì con có cái đĩa CD của Hòa Thượng giảng về chú Đại Bi. Hòa Thượng nói cái tiền thân Đức Phật Thích Ca mình là bị vua Ca Lợi chặt tay chặt chân đó. Thì lúc đó là Đức Phật đang ngồi tu trong rừng. Thì Ngài ăn là không có đi khất thực. Ai cúng gì ăn ở đó không có thì lấy lá cây rễ cây mà ăn. Rồi còn hồi nãy thầy nói là nếu như trường hợp thầy thì thầy để mất cái quần mà thầy lại, đúng rồi. Tại vì Hòa Thượng nói khi mà Hòa Thượng qua Hồng Kông đó,
Không ai biết Ngài qua hết, Ngài ngồi trong hang, không ai cúng hết. Rồi Ngài ngồi tới 13, Ngài tính là Ngài chết luôn, tức là đói chết không phan duyên đó. Ngài ngồi vậy thì tự động hộ pháp, báo cho người thành phố lên cúng cho Ngài. Ngài lo Ngài tu thôi. Yeah. Đúng rồi. So he says he has more proofs as well. Okay, go back to the internet, right? Okay. How is that you can do 3 steps, 1 bow and bring world peace? How is it possible? You believe it's possible? Did we have any verdict on what happened to those 2 people? Did they actually help achieve world peace? No World War III? Did the comet go away from the Earth or what? Do we have any results on that? Thì hỏi là quý vị theo dõi cái trường hợp đó có biết là cái ngôi sao chuỗi đó, nó tránh cái quả đất hay là không này? Huh? Anyone knows? I have no clues. So if you have it really it went away from the comet went away from the Earth, maybe it was helpful. Nếu như một sao chuỗi mà nó né quả đất chắc là có thể nó có giúp một tí. I feel there's no historical records, no news that says we were ever hit by a comet. Right? Nhà thầy nghe nói hình như là không có tin tức gì nói là cái thời đó là bị một cái ngôi sao chuỗi nó quét vào cái mặt đất. So it helped a little bit, at least. The question, is it enough? That's what Din Tai is asking about, I think. So young now? I thought it's Din Tai yesterday. He's so young now? All the way from, this is so old, all the way from Korea, South Korea. Yeah. Đây là cái cô mà bên Đà Hàn hỏi coi làm sao mà cái sao chuỗi mình đi lại như vậy được cái sao chuỗi giúp được cái thế giới hòa bình. What do you think? Is it really possible? This is quite popular practice in Asian Buddhism. Đây là một cái hành động rất là thông thường bên Phật giáo mình, bên Á Châu mình. It's kind of hard for modern times people, modern day people to believe that it works. Thời đại này người ta hơi khó tin nó có thể hiệu quả được. Okay. I feel that the results given these people, these 2 people, if they after they bow and achieve only second stage arhat, thầy đối với thầy cái người mà tam bộ nhất bái mà tu như vậy mà nó tới được khoảng chừng tam quả thôi đó. I feel it has some problems. Number one is a timing issue. Okay, it took them about 8 months. Vấn đề thứ nhất là cái hai cái cặp học trò này ngài Chân Hóa mà họ đi tam bộ nhất bái tốn 8 tháng trời to complete their journey. And I believe that the comet came a lot sooner than that. Thầy nghĩ là cái sao chuỗi nó tới quả đất nó lẹ hơn là 8 tháng nhiều. Okay, so there's an issue of timing. Thành vấn đề là cái nó hơi lâu một tí. And also the second issue is that if we're supposed to this earth here, we are our world, this earth, especially the planet Earth, is supposed to be hit by a comet. That's our retribution, our common retribution. Vấn đề thứ nhì là nếu như cái quả đất mặt đất này nó bị cái sao chuỗi nó quét vào, cái đó là cái cộng nghiệp của chúng ta.
Agree? That's in principle is our common retribution. Okay, and therefore, whatever is done to prevent it must be enough to alleviate that karmic retribution. Thành muốn tránh cái đó là cái chuyện làm nó phải đủ sức để mà tránh được cái nghiệp báo đó. You agree? That's a simple reasoning. And therefore, I feel that these two people, it's not fair because I don't know about the second one. I only heard the voice of Hận Ju. Cái này nó không có công bằng cho cái người thứ nhì. Ta chỉ nghe được cái giọng của ông Hằng Túc thôi. Okay? Cụ Túc, Duy Chủ. No, Hằng Cụ. And I don't know about Hận Dỗ. Để không biết Hằng Do ra sao. But I figure that Hận Ju is the one who's bowing, therefore his level should be higher than Hận Dỗ. Thì vì thầy Hằng Cụ đó là cái người tu tam bộ nhất bái cái pháp đó, thì ông kia chỉ là nấu ăn và hộ pháp thôi, thành trình độ không thể nào bằng ông này được. So I feel that it's probably inadequate to be able to avert the disaster. Thành đối với thầy nghĩ rằng cái đó chưa đủ để mà giúp cái thế giới này, cái mặt đất này nó tránh được những cái tai họa đó. Because what is the proof? Tại sao như vậy? Yes. Meaning that how can I say it's not enough for them to avert the disaster? The Richard became president of America? No, that's before us. Oh. Before our times. That's to keep politics out of this. Because in Japan, it's an island, and they have a lot of tsunamis and earthquakes. Tại vì bên cái Nhật Bản, this is getting personal, so I'm just opening my big mouth, and please don't take it seriously. I just low-life monk opinion. I'm trying to get to 8:30, and that's another day. I escaped again. Thầy chỉ nói tầm bậy tầm bạ tại để mà câu giờ thôi chứ còn. It turns out that in Japan they have a lot of tsunamis, a lot of earthquakes, a lot of floods. Bên Nhật Bản đó, họ có rất nhiều cái sóng thần, có nhiều động đất, có nhiều cái tai họa, cái thiên tai. Okay? It's because they have no sages there anymore. Họ hết cái thánh nhân ở đó rồi. Hết rồi. In contrast, ngược lại. It's not only geography. Vấn đề không phải là cái địa lý, but also the fact in Buddhism we know that if you have a fourth stage arhat or higher come to your area, the area will prosper and the natural disasters will be averted. Tại bên Phật giáo mình á, mình tin rằng á, nếu cái vị có một cái vị thánh nhân tứ quả La Hán hoặc là cao hơn mà tới ở chỗ nào đó, tại cái chỗ đó đó cái mùa màng nó được phong phú và những cái thiên tai nó được tránh ra và cái vùng nó rất là phồn thịnh. That's what we believe in. It seems to be the case in our history of Buddhism. Whenever you have a fourth stage arhat coming to a new area, okay, that area becomes pacified. Một khi mà có ông tứ quả La Hán mà tới một cái vùng mới đó thì tự động cái vùng đó nó phồn thịnh và nó an toàn trở lại. Okay?
And yes? If all the fourth stage are temporarily visit other country for a vacation, is Korea in danger? No, I'm just saying fourth stage arhat. I'm just saying that, and let me finish my point. I feel that in Japan, I'm not aware of anyone who's fourth stage arhat. And that seems to be confirmed by the fact they have so many calamities and natural disasters. Thì bên Phật giáo, bên Nhật Bản, I watch all the great teachers on the videos and the alive one, mấy ông sư mà còn sống đó, okay, on videos. I saw them, the supreme leader, whatever. And these people are not enlightened from our perspective. Đối với mấy cái, I now I'm offending the Japanese, meaning the Japanese donation will dry up. But I have no donation from Japan anyway, so I don't care. Nói như vậy là làm phật lòng mấy cái người Nhật Bản. Tại vì thiệt ra phật lòng như vậy họ không cúng dường, mà mình trước giờ đâu có ai người Nhật nào cúng dường như thầy đâu, thầy không cần luôn nữa. Trót thì trét luôn. Okay. So they have a lot of natural disasters, like tsunamis, so I saw these people over there, and the people who explain Zen, and the people who practice Pure Land and so forth. I don't see anyone who's really understands the depth of Zen or the teachings from Dogen, Kukai and all those people. Thấy cái cái người còn sống này đó, họ không thấy ai mà đủ sức mà hiểu được cái lời dạy của cái đời trước, của cái mấy người thiền sư trước của họ. Okay, so that's how I versus all the countries. Okay, like look at Thailand for example. Nói về Thái Lan chẳng hạn. How often we have disasters, natural disasters in Thailand. Bên Thái Lan, cái vị nghe đó cái thiên tai nhiều là ít, very rare occurrence in Thailand, okay, because the country is full of fourth stage arhats or higher. Tại cái nước Thái Lan toàn là tứ quả La Hán mà cao hơn không, okay. It's the same area where there's Vietnam and all those places. Okay? Đất Thái Lan đó là trong cái vùng của Việt Nam. Vietnam they have some natural disasters. Việt Nam có cái thiên tai đó. But Thailand is very rare. Thái Lan rất là hiếm. Okay? So that's why I don't feel going back to the bowing of these two disciples of Master YongHua. I don't feel the impact is that great. Thầy không tin là cái kết quả nó mạnh, nó lớn bao nhiêu hết đó. Because the merit and virtue that they created, these two people created by themselves, are not enough. I don't feel it's enough. Đối với thầy đó, cái công đức của hai cái người đệ tử này mà họ tạo ra, thầy nghĩ không có đủ đâu. So if it's helpful at all, then it's got to come from my master, not from them. Thành nếu mà thiệt sự nó có kết quả đó, and it's all intellectual discussion is irrelevant. Vấn đề là mình chỉ bàn cho vui vậy thôi. Chứ còn đối với thầy nếu có kết quả, tại vì cái ngày tiêu hóa ngày dính tay vào. Okay, what happens? You should know this. Vấn đề là quý vị phải hiểu chuyện này. For a great bodhisattva like Master YongHua, who says, "I am concerned about this comet coming to planet Earth." Thì một khi mà ngài Tuyên Hóa ngài nói đó là tôi hơi quan tâm cái sao chổi nó tới cái quả đất này, okay, that immediately has immediate effects
nó có một cái hiệu quả ngay lập tức. Okay? And if need be, he can easily avert it. Mà nếu cần thiết, Ngài that's all he has to do. Thổi cái nó văng. Okay? That's my personal belief. Thầy tin như vậy đó. So the answer is, I don't know. To so old, the question to so old's question, I don't know it has a real effect. I feel that if it's effective at all, it's because of my teacher, not from these two monks. It's not logical that they are able to produce such results at their level. Okay. Đối với thầy nói về cái bàn chơi vui vậy thôi, là nếu có kết quả đó thì tại vì là cái tay Ngài Tiên Hóa Ngài dính vào, chứ không phải là hai cái công lao hai người này. Okay. All right. I have 3 more questions. 4 more questions. All of a sudden, one more question popped up. This is a quick one. So does this mean there's no arhats or bodhisattvas in North Korea? Yeah, are there 4-stage arhat or bodhisattva in North Korea? I refuse to answer that. On the grounds I would incriminate myself and offend a dangerous person. Thầy nói thầy không chịu trả lời, nhất định trả lời câu này. Cái này hỏi ác ôn côn đồ. Là hỏi một cái như vậy, thầy trả lời là chọc ông kia giận, ông nổi khùng là thầy khổ, chết cái thân của thầy, khổ cái thân của thầy. Okay? I refuse to answer that. Okay? I'm a chicken deep down. Thầy là rất là nhát gan. Okay? Okay. Another question. Master, yesterday you mentioned about the black cape. So this person is asking, is that not attachment to a cape a form of greed? Yeah. I'm very attached by my Batman cape. No two ways about it. Thank you. I will work on it. Người hỏi móc thầy nói ngày hôm qua thầy kể là cái áo choàng màu đen của thầy thì không phải là thầy thích, nhưng không phải thầy chấp vào cái áo đen. Thầy nói đúng, tôi chấp, tôi công nhận là tôi rất là chấp vào cái áo đen đó. Thành tôi phải cần tu nhiều lắm để mà chứng quả vị before I attain any substantial fruition. Okay, thank you for reminding me. What's her name again? Huh? Nebular Nusquam. That person is blacklisted. Do not ever answer. Người móc thầy nói nhớ cái tên người này, đằng sau tao hỏi lầm lơ. You write down that name, okay? Okay, next question. Andres is asking on Messenger, Facebook Messenger. Master, can you explain how we can stop being so greedy? How can you stop being so greedy? The questions get harder and harder. It's Thanksgiving, and I don't have anything to eat after lecture. I'm very upset about that right now. You ate everything that they cooked specially for us. Thầy rất là ấm ức cái chuyện mà tối nay có người nói với thầy là tôi nấu cháo đặc biệt cho thầy ăn đó. Someone told me today that I'm cooking some special porridge for you tonight. So because Thanksgiving dinner for you, and I have nothing to eat tonight. I'm very upset about that. And now you want me to? What is the question again? Oh my God. How do I know I'm greedy for food tonight? How can I answer that? I just answer the question. You still don't get it. Thầy nổi nóng mặt lên, tại vì thầy nói tôi tham ăn mà bây giờ hỏi tôi làm sao bớt tham, sao tôi biết? How can I answer that? I'm just confess I'm greedy for food. That's my answer. I don't know. Nói thầy trả lời nó quanh co là thầy không biết, thầy còn tham ăn sao thầy trả lời được?
I remember going to Hawaii, and a lady asked me, what's her name again? Well, that person's name? Hey, who asked that question? Andres. Oh, okay, let's see. A lady asked me some questions, and I forgot the questions, but it's the same kind of reasoning. Since I admit that I'm still greedy for food, so what I answer you is basically theory and not have any factual basis. Thành thầy mới xác nhận cái việc thầy tham ăn, thành ra thầy trả lời chỉ nói về cái lý thuyết thôi, chứ đừng có tin chuyện đó. How do you deal with greed? Làm sao mình bớt tham bây giờ? Okay. First of all, where we live is a desire world. This world here, desire realm, this realm here, okay, thrives on greed. Thứ nhất, cái chỗ mình ở đó gọi là cái cõi dục giới. Okay? Meaning that everyone's greedy for something. Có nghĩa là ai cũng có tham gì đó. Yes or no? No. Okay? So that's just a fact of life. This is where we are. We here because we are undergoing our retribution and be greedy. Thành ra mình sinh vào cái cõi dục giới này là mình tới đây để mình đi qua trả cái nghiệp báo của mình. Tại vì cái lòng tham là một nghiệp báo. You know, greed is a retribution. Your greedy mind is a retribution. Cái tâm tham lam này là một cái nghiệp báo, cái quả báo của quý vị. Is that clear? So that's the way it is. We are supposed to be greedy. Thành mình phải tham. Okay? So how do you get rid of your greed? Personally, I feel it's not possible. But it's worth trying. Cái vấn đề đối với thầy là thầy không biết có thể làm được hay là không. Chắc làm không được đâu, nhưng đều phải cố gắng mà làm. Because as I said, if you're greedy, Andres, if you're greedy, then you planting the seeds, you're creating the seeds for you to fall to the hungry ghost realms. Tại mình biết rằng là theo cái lời dạy của Đức Phật, cái vị còn tham lam là cái vị trồng cái chủng tử, tạo chủng tử để mà đọa xuống làm ngạ quỷ. Okay? So, you know, being greedy is not a good thing for you. Tại mình biết rằng cái lòng tham nó không tốt cho quý vị. Nothing great about being greedy. Cái lòng tham nó không có gì nó tốt hết. Okay? And yet we still greedy. Mình vẫn tham như thường. Right? Because it's our retribution. Tại mình có là cái nghiệp báo của mình. That's the way it is. Okay? How do you deal with the greed? You deal with greed by the fact that each level of samadhi has different types of greed. Tại vì mỗi cái trình độ định lực in a Chan school, this is why Chan school is so important now Buddhist training. Thành ra bởi vì trong cái truyền thống đại thừa mình cái thiền tông nó cực kỳ quan trọng. Tại mình biết, we know about these things. It's very clear for us. Okay? For example, if you are at zero samadhi, chẳng hạn như quý vị ở meaning you scattered, nên cái tâm quý vị nó tán loạn đó. Okay? You are greedy for this for that all day and night. Thành mình cái tâm mình nó tham này tham nọ ngày đêm. No two ways about it. Nothing you can do about it. Mình chịu thôi. Is that clear? That's what this is where we are.
We're here because we're greedy for food, we're greedy for sleep, we're greedy for clothes, we're greedy for heat, we're greedy for porridge. Just the way it is. Là mình ở cái vùng mình chỗ này là mình ở, mình tham ăn, tham ngủ, tham mặc, tham ở đủ chỗ hết. Okay, that's the way it is. Okay? For you to eliminate those greed, okay, you have to go to a higher level. Mà muốn bỏ những cái lòng tham đó thì mình phải lên trình độ cao hơn. That's all there is to it. Okay? Case in point. Hi, Susan. We're almost done. Happy Thanksgiving. Yeah. She just finished Thanksgiving dinner. She came right away. Mới ăn xong Thanksgiving rồi tới đây, lật đật chạy tới đây. Now we have to speak a little bit longer Dharma for her. Mà nói lâu hơn tí. So what happened is, if you are zero, your mind is full of greed. You greedy for this, greedy for that. Thành cái vì ở cái tâm trạng một cái người mà tán loạn đó là mình cứ tham hết cái này đến chuyện khác, all day and all night. All right? And if you practice, you cultivate, you recite the Buddha's name, you read sutras, you do Tai Chi, you do Qigong, you do yoga and all those things. Nếu như cái vị tụng kinh, niệm Phật, tu Tai Chi, luyện khí công, tập yoga, này nọ, all those practices, even you jog, cái vị chạy bộ đi nữa. You didn't know that, huh? This is the marathon runners know. Or the boat rowers know. Anyway, you do certain things, okay, and will help you enter samadhi. Thành cái vị làm những chuyện đó, nó giúp cái vị. You go from the desire realm, you go into the form realm. Thì khi mà cái vị tới cái dục giới này, mà khi vị nhập định, cái vị vào gọi là sắc giới. Okay, you go into first dhyana, second dhyana, and so forth. So that's you go from the desire realm and you enter the first dhyana, boom. Okay? Thì ví dụ mình nói cho một cách chính xác, mình đang ở dục giới này, mình nhập vào sơ thiền. Okay? As soon as you enter first dhyana, you have no more greed for. Quý vị nhập cái sơ thiền, tự động quý vị không còn tham three things. Không tham ba cái. My chant students understand this, okay? And they confirm it for me already. Học trò thiền trong chùa mình đã nói chừng này thầy nhiều lần rồi. Nhiều người nói, too many people. So the theory is verified and certified by everyone who practices chant. Thành đây là cái giáo lý này là đã được xác nhận bởi tất cả những cái người mà tu thiền ở chùa mình, in our temple. Whether they're aware of it, but if they talk to me and I explain to them, and they say, "Oh yeah, you're right," okay, they find themselves to go from being scattered to first dhyana. They are less greedy for food, sleep, and the third one I forgot. Thành ra khi mà nhập sơ thiền, quý vị sẽ bớt tham ăn, tham ngủ. Và cái thứ ba gì thầy không nhớ này. What is the third one? Anyone? Có ai nhớ không? Pain? What? Fame? Not quite. Danh, không phải, chưa phải. Anyone? Francis, what is it? What? I couldn't hear you. I couldn't hear you. Please, louder.
people on the internet, this is Francis giving you an answer, okay? Để lấy cô Francis trả lời cho quý vị nghe đó, okay? Okay. Again, one more time. Yeah, orange, please. One more time. What Sex. are they? They have no more desire for? Making children. Making babies. Sex, I think that's what she means. So that's how. So in practice, what does it mean? Có nghĩa là với cái lý như vậy thì quý vị làm cái gì? Okay. Let's say normally you have a craving for, I don't know, porridge. Just to use an example. Ví dụ đi, mình cứ mượn như ngồi đây, you sit there and you have yourself, your mind keep on thinking about the porridge. Mình cứ nghĩ tới cái cháo hoài, okay? And you go crazy. You don't feel like doing anything else. We go eat porridge. Mình thèm ăn cháo. So what do? What do when you think about porridge? What do? Get instant noodles, someone says. There are two boxes of Thai instant noodles downstairs. Thì có người đề nghị với thầy đó là ăn mì gói. Thầy nói đúng, mì gói có 2 cái thùng mì gói ở dưới hầm đó. Mì gói Thái Lan. Okay. Thai instant noodles. Mama. Don't think I don't know. Master notices every food stuff in the basement. Đừng có nghĩ thầy thì đi qua thầy không để ý, thầy ý tất cả những cái đồ ăn thầy để ý hết. Okay. Consumable, perishable. Đồ ăn mà nó anyway. So speaking of food. So you can choose to sit there and keep on thinking about food and torture yourself. Thành vì cái có thể ngồi đó để mà cứ nghĩ liên miên mà cứ thèm thuồng thêm. Okay? Or what else can you do? Besides going down there and get some instant noodles. Ngoài ra mà quý vị muốn xuống đó mà ăn mì gói, what else can you do? Xian Tung says, Master taught me to drink a lot of water. That's a monk's trick, by the way. Đây là cái mẹo chúng tôi đó. Một lần đói quá, when we're so hungry, we don't eat because eating is not cool. How can, so we drink a lot of water, so we're so full, we don't feel like eating anymore. Nhiều khi thèm ăn quá, đói quá thì uống nước lã thì tự động bụng nó cứng, không thèm ăn nữa. Okay, so what do? Yes, Billy back there. Green. We meditate, chant. Absolutely. You meditate, okay? Nhập thiền. You meditate and it makes it very easy for you to enter first dhyana in those times. Lúc quý vị thèm ăn như vậy đó, lúc mà đói như vậy đó, ngồi thiền đó, nó dễ nhập định vậy sao? Very, very easy. That's what we know. But we don't do that. Biết như vậy. So in principle, okay, yeah. In theory, you're here in a desire realm. In order for you to put an end to your greed for porridge, all you have to do is enter first dhyana and boom, it's gone.
Quý vị thấy không? Tại nó rất rõ ràng. Quý vị Dạ Hằng Thầy nói chuyện rất là chính xác là mình đang tham ăn, đang thèm ăn. Thì thay vì mình ngồi đó cứ thèm đuôi thèm tới, ok, uống nước lã này nọ, you can sit there and keep on thinking about porridge or drink a lot of water like Xiển Tung here. The better cultivator, cái người mà tu chân chính, we meditate and we enter first dhyana or higher, and the greed for porridge will vanish. As soon you enter first dhyana or higher, it vanishes. Một khi mà quý vị nhập định một cái nó tiêu, cái lòng tham ăn nó tự động nó biến mất ngay lập tức. Just like that. Boom, gone. Yes? So a lot of Koreans, they read the scriptures about the first dhyana, and then they say, because people are still greedy, they must not be the first dhyana, because they believe that like 24/7 no greed is the first dhyana. I don't know about Koreans. They're too strange. I cannot answer for Koreans. Người nói mấy người Đại Hàn họ không tin như vậy. Tao nói mấy người Đại Hàn nó lạ dễ sợ. I can't figure out. Master told me, leave alone all the Koreans. Ông thầy lớn ngồi đây thầy chưa hiểu ông là sao nữa. I give up on Koreans. Thầy bỏ chịu thua rồi. But you have to pay attention. You have to pay attention. I'm just telling you this. The question is, what do you do to get rid of greed? I just showed you this, the way to get rid of greed. Enter samadhi, the proper samadhi. The greed will be gone. Thành ra quý vị tin là chuyện quý vị. Whether you believe it or not is your problem. But for us Chan people, okay, we can choose to be greedy, or we can choose to enter samadhi, and the greed disappears instantaneously. Thành ra nếu quý vị tu thiền đó, quý vị có thể chọn, lúc mà lòng tham nó nổi lên đó, mình có thể chọn tham ăn, ngồi tham thèm thuồng, hoặc là mình nhập định thì tự động cái lòng tham nó biến mất ngay lập tức. Same thing with anger, same thing with cái sân hận nó cũng như vậy. Okay, you enter samadhi, no more anger. Cái vị giận, nhập định một cái giận nó tiêu ngay lập tức. Instantaneously. So that's why. Vì vậy. That's why. The bodhisattvas can afford to go down to the mud where we live. Bởi vậy cái Bồ Tát mới có cái khả năng nhảy vào cái bùn lội với mình. And they are subject to greed, to anger, and all those things. When you in the desire realm, that's what happens to you. Mà vào cái cõi dục giới này, tự động đi vào đó, tự động tham ăn, tham ngủ, tham đủ thứ hết đó. Okay? But the bodhisattvas had the ability at will. Okay? Thành ra cái người Bồ Tát người ta có cái khả năng người ta tức tốc nhập định. That's their advantages. Thành ra họ có cái lợi điểm hơn mình cho đó. This is why I'm telling you this to encourage you to say that when you learn meditation, when you learn to recite the Buddha's name, it's so much more you don't realize you are able to do. Thành thầy nói cái này để khuyến khích quý vị biết, quý vị thiền, quý vị niệm Phật, quý vị niệm chú, recite mantras and so forth. There's so much more you can much further. You can go so much further. Cái vị tu những pháp môn này đó, đại thừa mà nó đi rất là xa. Okay? So in conclusion, ta nói mà kết thúc because time is up. Hết thì giờ rồi. In conclusion, okay, the way to deal with these issues is there's so many ways in Mahayana that we have so many tools we have to be able to deal with these difficulties you have. Thành ra bên Đại thừa mình rất có nhiều cái phương pháp khác nhau để mà đối phó với những cái chuyện này.
Okay? It's endless, so many ways, rất nhiều cách. It's not enough time to explain to you. Không đủ thì giờ mà giảng thì biết những cái chuyện này. It's possible. Okay? I'm only giving you a theory. Thầy chỉ nói cái vị mới cái lý thuyết thôi. Okay? But there's so many more combination. Nó có nhiều cái khía cạnh khác nhau nữa. It's not possible to explain to you. Không thể nào giảng cái vị được. We just want to reassure you that it's possible to get rid of greed if you are committed to it. You'll be taught how to do it. Thành chỉ nói tóm tắt lại là cái lòng tham này, cái tham, cái sân, cái si này nọ đó, có biết bao nhiêu vô lượng vô biên pháp môn để mà giải quyết những cái này nếu như quý vị thiệt sự muốn làm như vậy. Okay? It's not just greed. It also applies to anger, applies to stupidity as well. Buddhism, we have plenty of antidotes, plenty of mechanism to help you overcome those issues. Depending on each individual. Thành ra trong Phật giáo mình nó rất là tuyệt vời. Tùy cái trường hợp mỗi cá nhân khác nhau, quý vị có nhiều vô lượng vô biên, rất nhiều cái phương pháp khác nhau để mà giải quyết cái tham, sân và si. So many. All right? Are we out of questions? No, we have like 6-7 questions. Well, I thought we only had 5 questions total. That was from yesterday and earlier. Now there's some new questions? A lot more. A lot more. Let's take a vote. Who wants to go have some instant noodles versus staying here? Instant noodles? But who's going to eat it? Okay, let's do great transference. How's that? Okay, one question only. This is from Derek. Master, can Oh, you... we definitely need to answer Derek. He's driving towards Way Mountain Temple. We need to make him happy. Otherwise, he turns around, we'll be in big trouble. Ông này ông lái xe tới cái Quy Sơn Tự mà mình phải làm ông này vừa lòng nhưng thôi ông bất phật lòng một cái là ông quay xe lại, ông trở về nước Canada, gia đại của ông mình phiền lắm. He goes back to Canada. It's not good. Yes, go ahead. Master, Isn't he supposed to be driving, by the way? Huh? Wait a minute. He checked into a hotel. Okay, fine. We answer his question. Entertain him for now. Master, can you share some suggestions on how to deal with assuming other people's faults? The action of doing so is simple, but to get the mindset to take the blame is a roadblock. Oh, Lan Guo. Gee, he's still stuck on night number 1. Jeez. So attached. Câu hỏi là làm sao mà ông này còn kẹt cái đêm thứ nhất, đêm thứ nhì đó. Nói là làm sao mình nhận lỗi người khác. The way my master teaches is very interesting. Ngài Tiên Hóa dạy hay lắm. I find it fascinating the way he teaches. Ngài dạy hay vậy sao? The word is làn guộc, gọi là nhận lỗi. Okay? Nhận lỗi người khác. You assume others' faults. You take and you shoulder others' faults. Mình gánh cái lỗi người khác. Gánh is probably
more accurate is to shoulder others' faults, others' karmas. Okay, mình gánh cái nghiệp người ta. That's what it means, I think. Okay, I don't know about you, but I've been so busy reciting Buddha's name, I didn't have a chance to look up the word làn. Someone give me the definition, please. Thầy xin lỗi, thầy bận rộn, thầy không có thì giờ để mà không có cơ hội để mà tra cái chữ Tàu đó. Okay, I'm fascinated by these Chinese characters. Mấy cái chữ Tàu này hay vậy sao? So anyway, so my master he uses two words there, and it addresses a full range of people from very low level to high level. Thành một cái câu, một chữ thôi đó, là nhận lỗi đó, gánh cái lỗi người khác đó. Shoulder others' burden, shoulder others' karmas. It applies to very low level to extremely high level. Cái đó là nó áp dụng cho từ trình độ rất là thấp cho tới rất là cao. Isn't it fascinating? Okay, so how do you this gentleman here who is in a motel somewhere? He says, how do I shoulder others' karmas? Làm sao mình gánh cái nghiệp người ta? It has to be specific. Cái vấn đề này là phải từng cái trường hợp khác nhau, cái người cá nhân khác nhau. Okay, but the principle is this. Cái quan trọng là như vậy. Cái lý là như vậy. Là when you shoulder others' burdens, others' karmas, khi mà quý vị gánh cái nghiệp người ta đó, it means that you are paying the price for the retributions. Mình gánh nghiệp cái người ta có nghĩa là mình phải trả cái nghiệp cho người ta. Làn meaning you shoulder it, therefore you must assume responsibility, assume ownership of the karmic retribution. Cho nên cái chữ này có nghĩa là đối với thầy đoán ý nghĩa là mình gánh chịu cái nghiệp báo của cái nghiệp của cái nghiệp báo này. Okay? So at the low level, ở trình độ thấp, people say it's nonsense. They don't do it. Trình độ thấp, người ta nói cái này là vô duyên, vô lý dễ sợ. You know, if I, they give an excuse. If I assume responsibility, assume the burden of their retribution, this person will never learn, right? Alung? Huh? Yeah. He's laughing. giống như ta nói nếu mình cứ lãnh cái nghiệp người ta thì mình sao người ta học hỏi được? Okay, so they said this nonsense. I don't believe this. This is too old, too Buddhist, too Chinese. Người ta sẽ chỉ trích, ta nói cái này là cổ hủ quá, cái này là quá Tàu, quá Á Châu. Okay, so they ignore it. Okay, or they try to assume responsibility, hoặc là họ gánh cái này. And I give you an example. Okay, cái chuyện này. I know a lady who has her only son. Okay, thầy biết cái chuyện này. Có một cái người phụ nữ kia đó, có một đứa con trai độc nhất thôi. And the son here is the son here is her life. Đứa con trai này là coi như là cuộc đời của cô. Okay, nothing else matters. Không có gì quan trọng hơn nữa. Okay, and so the boy
when he around 8 or 9 years old, bắt đầu con nuôi nó tới bây giờ 9 tuổi, 10 tuổi. And you know, in America, our kids eat a lot of burgers and drink a lot of soft drinks. Ở xứ Mỹ này mình ăn hamburger với fry, với uống Coke. Okay. No, I feel Pepsi, not Coke. I want to appetize Coke. Okay. I do not like. I like Coke. I don't like the person who owns Coke. Meaning Warren Buffett. Anyway, so he's been eating like that, and so not surprisingly, he became overweight. Ăn cái đó nhiều quá, ăn đồ béo nhiều quá, thành nó mập thù lùa. And so he would go to school, and his classmates would make fun of him. Nó tới trường học á, thì bạn bè nó chọc quê nó. He gets plumber, cái ngày nó cân phi ra. Okay? And so he would go home and cry. His mom said, you know, my friends, I don't want to go to school anymore. Về nó khóc, mẹ nói là con muốn đi học nữa. I really don't want to go to school anymore because they call me fatso, they call me so many names. Nói người tới hồi trường học tụi nó chọc quê con, nó con mập thù lù rồi nó. Okay? So the woman came to Bodhisattva and asked him, what can I do to help my son? Cái bà đó mới tới gặp một người. She didn't know this person is a Bodhisattva. She just cried on someone's shoulder. Bà tới vậy than phiền rồi thôi. Mà không ngờ cái người mà nghe này là cái người Bồ Tát. So this Bodhisattva says, I will teach you a way to help your son. Đại này người này mới dạy bài mà cái nhiều. So he told her, you go home, you pray to the Buddhas and Bodhisattvas. Cái ông Bồ Tát này mới dạy cái người này về nhà đó là khẩn cầu với Phật Bồ Tát. And says, please let me shoulder the karmic retribution for my son's being fat. Cái người này á, and I'm telling you this is a secret. Please don't do this at home. Okay. Thầy kể chuyện này đừng ở nhà, đừng bắt chước phiền lắm. It has some complications. So thành ra về bà đó, bà mới khẩn với Phật, nói là con xin Phật Bồ Tát cho phép con gánh cái quả của cái thằng con trai con, cái quả mà quả mập đó, con gánh cho nó. I want to assume that retribution of being fat. Okay? Khẩn cầu Phật như vậy. And you know what happened? Chuyện gì xảy ra? Would you like to know? The son miraculously stopped eating. He had no more. He stopped eating fries and chickens and all fried chickens and hamburgers and French fries and drink Coke. For some reason, for no rhyme or reason, he has no more appetite for that. Tự nhiên thằng con trai không thèm ăn hamburger, không thèm ăn French fry, không thèm ăn gà chiên, không thèm ăn uống nước ngọt. You know, it's very addictive. If you ever, never mind. Okay, it's very hard to stop eating fries, by the way, in the United States. Or porridge, for that matter. Okay. Thành ra thầy nói là bị bỗng nhiên cái thằng con trai nào nó là chuyện nó không thể mà tưởng tượng được. Nó không thèm ăn mấy cái đồ làm nó mập nữa. He has no more craving for them. And he shrunk. He shrunk. Tự động nó ốm lại. Okay? And the woman so happy.
He said, oh, I saved my son. Người bà rất hãnh diện, tôi cứu con tôi. Right? Very proud, I saved my son. Thank you, thank you, thank you, Buddhas and Bodhisattva. Quỳ xuống tạ ơn trời Phật. Okay? And not soon after that, không bao lâu hết đó, she developed thyroid problems. Không bao lâu nữa, bà bị cái thyroid nó sưng lên. It got swollen. Got swollen. And she was round as a balloon. Serious. Very pretty woman. Đẹp vậy. Cái bà này có nhan sắc. Mà cái gì nữa. So, you know, she's very pretty. So she knows what to eat, what not to eat. Cái bà này á, là người có nhan sắc, thành ăn uống cẩn thận lắm. Okay? She watches her diet. So it's not possible for her to get fat. Okay? Cái người thông thường, cái người này là biết ăn uống giữ gìn, thành không thể nào mập được, không thể nào. But she had thyroid. Bỗng nhiên cái này, cái thyroid nó sưng lên, and không ăn mà nó phùng, nó phì lên tròn như cái trái banh vậy đó. Hả? Alo, you like that? Huh? You see that? That's what happens when you try to shoulder others' karmic retribution. Thành ra, thầy kể cái chuyện cái này cho quý vị biết á, là khi mình lãnh cái quả người khác, it's very dangerous. Do not try to do this at home. Thầy kể quý vị biết là cẩn thận những cái chuyện này. Okay? That's a low level. You cannot. It's probably more you can handle. Thường cái trình độ mà thấp á, cái này lãnh nghiệp người khác là nó khó lắm. Nó có những cái mà mình không đủ sức mà làm. Okay? Whereas at the higher level, trường hợp cao, like my master, trường hợp ngài Tiến Hóa, he chose to do that. Ngài chọn làm những chuyện đó. But that's his level. You cannot. You don't understand why they do those things. Trường hợp ngài làm những chuyện như vậy, mình không hiểu được. So how do you assume? That concept there is a concept that. So the point being that this Dharma is about that I will pay the price. I'm willing to pay the price. Thành cái pháp này là cái pháp mà tôi sẵn sàng trả cái giá đó. That's what it means. Okay? Meaning that you better be prepared to pay. Thành cái việc phải sẵn sàng mà trả. Okay? It comes with a very heavy price. Giá không phải là dễ dàng như quý vị tưởng. It's not that simple. Okay? But if you're willing to do that, khi mà quý vị sẵn sàng làm như vậy đó, what happens is that when you're willing to shoulder others' burden, thì khi mà quý vị sẵn sàng mà gánh cái nghiệp người khác đó. For example, you're willing to shoulder your son's burden. Mình gánh cái quả đứa con trai mình, your daughter's burden. Mình gánh cái quả cái đứa con gái của mình. You know what happens? Your heart grows a little bit bigger. Lúc quý vị khi quý vị sẵn sàng gánh cái quả cho người khác đó, thì cái tim quý vị nó to hơn một tí nữa. Your heart gets bigger. Eventually, you become compassionate. Từ từ quý vị sẽ phát cái lòng từ bi được. And that's the idea behind this. The lan quốc, shoulder others' burden. Thành nói là gánh cái quả báo người khác ở đó là mình sẵn sàng trả cái giá đó. Khi mình sẵn sàng trả cái giá đó rồi, thì cái tâm mình nó từ bi hơn một tí. You become a little bit kinder, a little bit more compassionate. Every time you do that. Mỗi lần quý vị làm như vậy đó, tự động nó thêm một tí. And it takes that. Và cần làm như vậy.
It takes a long time. Phải làm từ từ như vậy đó. The Bodhisattvas, that's how the Bodhisattvas got there. Những người Bồ Tát tới đó nhờ như vậy. Just like us, they started at low level. Người Bồ Tát lúc như chúng ta vậy. Bắt đầu chỉ là bicycle thôi. Bicycle people like us. And they decided for some reason to assume responsibility for their sons and daughters and then their nephews and nieces and so forth. Người Basiloco bắt đầu bỗng nhiên phát cái tâm nó muốn cứu con nó, cháu nó, their father and their mother, cứu cha cứu mẹ. Okay? And that's how they grow, their heart grows bigger and bigger and bigger as they keep on doing that. Thành ra khi họ bắt đầu làm những chuyện như vậy thì cái tâm họ càng ngày nó càng nới ra, cái quả tim càng ngày nó càng to ra. We all have to go through that, by the way, Derek. It's no magic. We all have to pay the price, and that's what makes you become a better person. The willingness to pay a price, to endure suffering. Thành ra, xin nói tóm lại, là khi mà chúng ta sẵn sàng chịu khổ như vậy, thì chúng ta tiến bộ trở thành một con người hay hơn. If you're willing to, this is why, by the way, when you come to the Buddha recitation week, the phổ chi, thành ra quý vị thấy không? Tới mà Phật thất như vậy đó, you know, the schedule is full. Mình tu cả ngày. We go from 4 in the morning until instant noodles time. Mình tới 4 giờ sáng mình bắt đầu công phu khuya cho tới khi mình ăn mì gói. Okay, and so the body. I don't know about you. My legs hurting, my back's hurting. Cái chân nó đau, cái lưng nó đau. And you know, and I tell myself, can I just take a break? Just one. Mình cái tâm tự nhiên nó khởi lên cái ý đó là let me take a break. Just one hour. Cái tâm nó đòi, nó khởi lên, nó là thôi mình nghỉ một tí đó. And yet you don't do that. Mình không làm. Okay? When you don't do that, actually your heart grows a little bit bigger. Không làm, cái tâm nó to ra một tí. So I know some of you are skipping these sessions. Thậm chí có một số người cứ trốn hoài đó. Okay. Going to the ceremony 5-10 minutes late. Tới lễ mà 5 phút, 10 phút trễ. Okay? We know all these things. Chúng tôi để ý những cái chuyện này. And that's why the hardship. This is a practice of hardship. Thành cái pháp này tu là pháp cái khổ. You practice the hardship. It's not supposed to be comfortable. Tu cái này khổ. I'm sorry, but Yipche's daughter came here all the way from Korea, concerned about her mother. Có cái bà này từ Đà Hàn tới, có con gái chạy tuốt từ Đà Hàn tới để coi thử mẹ làm chuyện điên rồ. See what her mom got into. I'm sorry to disappoint you, but she's been enduring a lot of suffering. It's not vacation for her. Okay? Cô nào tới mới khám ra tưởng mẹ mình đi chơi, té ra qua đây chịu cực chịu khổ. It doesn't make sense. That is why there's only a few of you tonight. Tối nay có vài người vậy thôi. Okay, when it's too hard, people, this doesn't make sense. Nó vô lý vậy sao? But this is a secret. In our practice, đây là bí mật của cái pháp tu chúng ta. If you're willing to endure the hardship and follow the schedule, you improve. You become a better person. Chứ thật, cái bí mật của cái phương pháp chúng ta tu đó, nếu như quý vị chịu cực, chịu khổ, okay, thì quý vị tự động sẽ tiến bộ và sẽ trở thành con người hay hơn. You become a better person. No two ways about it. I've been watching this for the last 15 years. Thế là quan sát hết all the people, những cái người tới đây. 100%.
It's fascinating to me. I'm still learning, but they vẫn học hỏi như thường. How people improve. Thấy cái họ tiến bộ vui dễ sợ. It's fascinating to me. Okay? I don't know if that Derek is happy with that answer. Không biết ông Derek có vừa ý cái chuyện đó không? Okay? So, for him, pick something to shoulder the burden and see how tough it is. And if you find it tough and yet you still are willing to do it next time around, that's when you become a better person. First time doesn't matter, doesn't count. Thì nói trả lời ông này nói là không biết trả lời ông có vừa ý không. Tôi nói là bây giờ ông chọn một cái gì ông gánh cái cho người ta đây, rồi mà thấy nó khó chừng nào, mà biết nó khó rồi mà lần sau mà vẫn chọn làm như thường, thì lúc đó mới thực sự tiến bộ. Lần đầu không có tính. Good man, keep driving, huh? We see you soon. Is that clear? It only matters when it's hard. Cái quan trọng là khi nó khó mình mới làm, mới lúc đó mình mới kể được. If it's too comfortable, it's too easy, it doesn't count. Nếu nó dễ, nó không có gì khó khăn là không có tính. Okay? Cultivation, my motto is cultivation begins when it's hard for you. When you find it hard. Thì đối với thầy đó, cái tu đó chỉ bắt đầu khi nào quý vị thấy nó khó thôi. If it's too comfortable, you at the status quo. Nếu quý vị cảm thấy thoải mái, sung sướng, quý vị vẫn ở trong cái chưa tiến bộ. You still are not out of it, out of the woods. All right? Is that good? Okay, that's all that matters. Okay, we stop here tonight. Thank you. And somehow we managed to go almost 25 minutes over.